All right. Thank you and welcome to the Ethnic Chamber of Commerce and Friends of Little Saigon's event today. And I am going to turn it over now to Ricky Pham with Friends of Little Saigon. Hello, everyone. My name is Ricky Pham. I'm with Friends of Little Saigon, as Ali mentioned. I'm the small business and community liaison for Friends of Little Saigon. I do a lot of work supporting the Vietnamese businesses in the neighborhood and providing them resources and technical assistance surrounding their business. Từ đó Ricky Phạm đó sẽ làm việc với lại bên cái chỗ nhóm họ Friends of Little Sài Gòn, là những người bạn của Sài Gòn nhỏ, thì mình ủng hộ về những cái nguồn tin tức với lại những cái mà kỹ thuật. So thank you everyone again for joining the webinar. I know it's a small group today, but this will be recorded and shared later on our social media and Friends of Little Saigon YouTube channel and our Facebook page, as well as the Ethnic Chamber of Commerce Coalition Facebook page. Xin cảm ơn mọi người đã tham dự hôm nay. Thì cái nhóm chúng ta hôm nay nó cũng hơi nhỏ, nhưng mà tất cả những cái thông tin đều được thu âm và coi như là được chia sẻ trên Facebook và trên những cái mà chương trình của bên webinar. All right, and so as I mentioned, the webinar will be recorded. Thì giống như mình đã nói là cái cuộc họp sẽ được thu âm. So I'll introduce myself. I'm going to go ahead and let Ali introduce herself and then Martha. Thì tôi đã giới thiệu bản thân mình rồi, thì bây giờ mình sẽ chuyển qua cho cô Ali với cô Martha. Oh, hi, I'm Allie Lee. I do events with the Ethnic Chamber of Commerce Coalition and help support a lot of our partners, such as Friends of Little Saigon. And we are here talking about labor standards with a representative from their location as well, Ahmed, who will introduce himself here soon. And I'm going to pass it to Martha. Hi, this is Martha Lee. I'm with the Ethnic Chamber of Commerce Coalition. I am one of the co-founder of ECCC. We were formed back in 2015 or 2016. And one of our recent major task is to help OLS, Office of Labor and Standard, spread knowledge and about labor law, about employee and about employers. And we also do help a lot of King County or Seattle, other in government agency or program to help communities engagement in a lot of activities. So welcome everybody, and hope you enjoy our message here. Who's next? Ahmed? Yeah, I can go next. Hi everybody, and first of all, I want to take this opportunity to thank you, ECC, for inviting me to today's either workshop or webinar live. And my name is Ahmed Abdi. I am a business engagement specialist with the Seattle Office of Labor Standard, and my role is to help businesses understand the labor standards that we have within the Seattle limits, and also help with the resources that the business need in order to succeed here in Seattle. We also provide, apart from resources, we also provide trainings to businesses, and such as labor standard trainings, and we also provide or connect to other departments within the city of Seattle if they need help or assistance. It is my pleasure to be here today, and hopefully you would enjoy listening to this session. And thanks for allowing me to have this opportunity. Great, thank you, Ahmed. Okay. So before going over the ordinances or the workplace poster, just the purpose of, just want to explain the purpose of the webinar.
The purpose is to provide Vietnamese business owners information about Seattle labor standard laws that they need to follow in their business, why it's important, and to provide the support and resources to help them continue to follow these labor standards. Thì giống như mình trước khi mình bước vào cái cuộc họp đó, thì mình muốn nói là cái mục đích này để mà trợ giúp về những cái người thương nhân bên người Việt, để mà nói về những cái mà theo những cái sắc lệnh và tiêu chuẩn của lao động của thành phố Seattle năm 2022, thì để có thể chúng ta theo được những cái theo kịp về những cái quy luật đó. And I'll hand it over to Ali to go over the workplace poster, the 2022 workplace poster. Thì bây giờ mình sẽ đưa qua cô Ali nói về những cái bảng mà gắn ở ngoài ngay cái chỗ làm. Thank you, Ricky, and thank you, Mai, for translating. We are going Cảm to ơn talk. Ricky. Go ahead, sorry Ali. No worries. We're going to talk about the 2022 workplace poster. Mình sẽ nói về những cái bảng hiệu của chỗ làm ở năm 2022. It's important that you have this place near an area that your employees go frequently to. Thì nó rất là quan trọng, mình nên dán những cái chỗ mà nhân viên của mình thường hay đi vào, mình có thể thấy. And on this poster, it's important to know the 5 different areas. Rồi trên cái tờ giấy dán đó thì sẽ có 5 cái lĩnh vực khác nhau. Next page, Ricky, please. Bây giờ qua trang tiếp theo. What's on your poster? Những cái gì được bao gồm trên cái tờ giấy dán. The most important parts are minimum wage. Cái phần quan trọng nhất là mức lương tối thiểu. Paid sick and safe time. Rồi cái thứ hai nữa là những cái thời gian an toàn và nghỉ ốm có lương. Fair chance employment. Rồi những cái cơ hội làm việc công bằng. Wage theft. Rồi những cái vấn đề mà trộm cắp tiền lương. Commuter benefits. Và những cái phúc lợi giao thông đi lại cho người đi làm. And ways to contact the Office of Labor Standards for help. Và những cái phương thức để mà liên lạc với lại những cái người về cái việc chỗ làm. Minimum wage. Mức đầu tiên là về mức lương tối thiểu. These are the 3 important areas to remember. Đây là có 3 cái phần mà mình cần phải nhớ. If you have over 501 employees, you're considered a large employer. Nếu như mà mình có hơn 500 nhân viên đó thì mình coi như là một cái chỗ mà thương mại, cái chỗ làm cỡ lớn. And the rate of hourly pay would be $17.27 an hour. Thì như vậy cái mức lương tối thiểu sẽ là 17 đồng 27 xu một giờ. The category for a small employer is 500 or fewer. Rồi còn cái tính chất mà mình có thể cân nhắc, mình làm một cái chỗ làm việc nhỏ đó và sẽ là dưới 500 nhân viên. And there's 2 different numbers. Thì ở đây mình sẽ có 2 cái con số khác nhau. If you do not include providing health insurance for your employees, it's $17.27 an hour. Nếu như mình không có giống như là cung cấp những cái lợi tức như ví dụ như bảo hiểm đó, thì cái mức lương tối thiểu nó sẽ là 17 đồng 27 xu một giờ. And if you do provide insurance for your employees, it's $15.75 per hour. Nhưng mà nếu như mình có coi như là cung cấp những cái bảo hiểm sức khỏe cho nhân viên đó, thì cái mức lương tối thiểu sẽ là 15 đồng 75 xu một giờ. Next page. An important thing to remember, especially during the time of COVID, is paid sick and safe time. Thì cái thứ hai nữa là trong cái quá trình mà thời gian nghỉ bệnh COVID á, thì sẽ là thuộc về cái chỗ thời gian an toàn nghỉ có lương. There's 2 ways to pay your employees. One is in your agreement. Either you pay out at the end of the year or it carries over to the next year. Thì cái này nó quan trọng là phải trong cái bản hợp đồng với nhân viên, một là mình trả cuối năm, hoặc là 2 là mình phải là để cộng thêm tới năm sau. If you're calculating paid sick and safe time, which a lot of accountants do for you.
Nếu như mà mình có cái vấn đề tính toán đó thì ở trong đây nó có tính toán về cái vấn đề nghỉ an toàn có lương. It's important that you look at the tiers, tier 1, tier 2, and tier 3. Thì lúc này mình sẽ coi ở ngay cái phần những cái bậc 1, bậc 2 và bậc 3. The difference is the number of employees to the rate of 1 hour per every 40 hours work is tier 1. Dạ, thì cái thứ nhất của nó khác biệt giữa những cái số nhân viên đó là sẽ là khác ở vào cái số giờ, nếu như 1 tiếng đồng hồ cho mỗi 40 tiếng đồng hồ mình làm việc. But as your business grows, the amount of hours is different. So tier 2 is 56 hours, tier 3 is 72 hours. Nhưng mà nếu như mà giống như là theo thời gian đó thì cái thương mại của mình nó tăng dần đó, thì lúc đó những cái số giờ mà được coi như là mang sang năm sau đó thì có thể nó tăng lên là 56 giờ hoặc là 72 giờ. It's important to understand what sick time is and what safe time is. Dạ, cái quan trọng là mình cần phải hiểu là cái thời gian nghỉ bệnh là như thế nào và cái thời gian an toàn nghỉ là như thế nào. Sick time covers physical or mental health conditions, including a medical appointment if you have to go to the doctor. Dạ, thì cái thời gian nghỉ bệnh đó, nó bao gồm là những cái thời gian về thể chất với lại những cái tinh thần, và luôn cả bao gồm khoảng thời gian đi khám bác sĩ. Safe time goes over domestic violence, sexual assault, stalking, and public health issues for you or a family member. Còn về cái thời gian an toàn đó là bao gồm tất cả những cái lý do liên quan đến bạo hành trong gia đình, tấn công tình dục, rình rập, hay là cả những cái vấn đề sức khỏe và cộng đồng cho mình hay là cả người thân của mình. So next is fair chance employment. Dạ, cái phần tiếp theo mình sẽ nói về cái cơ hội làm việc công bằng. What this is exactly what it says. It's giving everyone a fair chance. Yeah. Thì cái đó là cái gì, cái đó cũng y chang như mình đã nói, là coi như là đưa tất cả những cái cơ hội còn làm việc công bằng cho tất cả mọi người. When you are looking at an application, you want to make sure that you limit the use of conviction and arrest records. Yeah, thì khi mà mình nhìn vào một cái đơn thì mình cũng hay để ý về những những cái chương trình làm việc giống như là về cái kết án hoặc là bắt giữ trong quá khứ. Things that are prohibited that you should not advertise is excluding applicants with conviction or arrest records. Yeah, thì nói chung là khi mình coi thì mình không có phân biệt hoặc là loại trừ về những cái người đã từng có những cái hồ sơ liên quan về pháp luật hay là bị giữ. You don't want to ask questions about convictions or arrest records unless the employer has already screened the applicant for minimum qualifications. Yeah, mình sẽ không có những cái câu hỏi gì liên quan về vấn đề cái hồ sơ về cái án tù hay là cái thuốc, ngoại trừ khi mà những cái người coi như là công ty, cái người chủ đó đã coi như là coi sơ qua, lượt qua những cái yêu cầu tối thiểu. And you're prohibited in job denial or other adverse employment actions based solely on their arrest record. Dạ, rồi mình cũng nghiêm cấm hoàn toàn là không có được coi như là quyết định về những cái vấn đề việc làm mà dựa trên những cái tiền án tự sự. Of course, some exceptions apply. Dạ, đương nhiên có những cái trường hợp ngoại lệ mình được tính là such as unsupervised children jobs. Dạ, bao gồm những cái công việc mà coi như là phải có cái sự hiện diện chăm sóc cho em bé với trẻ nhỏ. Working with people with disabilities or vulnerable adults. Dạ, hoặc là làm việc với những người khuyết tật phát triển hoặc là những người lớn dễ bị tổn thương khi không giám sát. This section is on wage theft. Rồi, cái phần này nói về cái vấn đề trộm cắp tiền lương. And what this does, it provides protections against wage theft. Dạ, thì cái này là cung cấp những cái biện pháp để bảo vệ chống lại những cái hành vi mà trộm cắp tiền lương.
So an employer must pay all compensation owed on a regular payday or give an employees written information of their job payday. Dạ, thì tất cả những cái người mà chủ đó đều phải cần thanh toán tất cả tiền công của ngày làm việc được trả lương bình thường còn nợ và đưa cho nhân viên tất cả những cái giấy tờ mà bao gồm những cái thông tin rõ ràng về cái công việc và tiền lương của họ. It's always good to have something in writing with your employees. Dạ, cho nên bởi vậy nó phải quan trọng là phải có những cái giấy tờ viết rõ ràng. And to protect both of you, it's good to have this information written, which is the employer's name and contact information. Dạ, thì cái này nó vừa bảo vệ cả nhân viên và chủ, nó bao gồm cả tên và thông tin liên lạc của cá nhân. The rate of pay, overtime, tiền lương của mức lương của nhân viên, rồi những cái giờ làm việc thêm. and the pay basis, such as are they hourly? Do you pay on a weekly basis? Is it salary? Making sure that you know what it is up front. Và biết vào những cái mức lương căn bản và tính theo giờ, theo ca hay là theo năm, thì tất cả đều phải biết trước ạ. And one that maybe we can expand on later is we've had quite a few questions on employer tip policies. So make sure you have a tip policy listed. Thì sau này thì mình có thể nói rộng thêm về cái vấn đề chương trình tiền tiếp, thì lúc đó mình cũng phải có nói rõ về những cái chính sách tiền tiếp. And of course, an itemized statement of pay information on paydays. Rồi có những gì rõ những cái từng một hạng mục về những cái thông tin tiền lương trong các ngày trả lương. This may seem like a lot. Cái phần này thì mình nhìn coi như có thể về nhiều phần. But in the long run, having this done ahead of time will then be protections for both the employer and employees. Nhưng mà nếu như mình làm phần này cẩn thận đó, thì coi như về trong cái tương lai xa đó, thì nó sẽ vừa bảo vệ cả nhân viên và người chủ. Below is an example of pay requirements. Ở phía dưới là những cái ví dụ về những cái yêu cầu về tiền lương. Such as pay minimum wage, your overtime, your rest breaks, an amount promised, and many more. And you can then arrange your schedule that you're giving to your employee via some of these categories. Thì bao gồm những cái ví dụ bao gồm cả trả đúng mức lương tối thiểu, trả tiền lương thêm giờ, hay là giờ nghỉ giải lao, hay những số tiền mình đã hứa và vân vân. Rồi bao gồm những cái này nó đều phải là viết ra và cũng như là cụ thể trong mọi lĩnh vực. So commuter benefits is one of our last categories. Employers of 20 or more employees must offer employees who work an average of 10 hours or more per week the ability to deduct transit or expenses. Thì cái phần cuối cùng mình nói tới sẽ là cái phúc lợi và phương tiện giao thông đi lại cho người đi làm. Thì đối với những cái cơ sở mà có 20 người lao động trở lên và với những người lao động làm việc trung bình 10 tiếng một tuần đó, thì mình cần phải tạo điều kiện để cho họ có những cái chi phí phương tiện giao thông coi như được giảm, hoặc là đi lại trong đủ phương tiện đi lại trong đủ cái tiền lương và tính thuế cho người lao động. For employers, remember that this benefit needs to be done within 60 calendar days of the employee start date. Thì đối với những cái người mà chủ đó là sử dụng lao động phải cung cấp quyền lợi này trong vòng 60 ngày tính từ ngày bắt đầu làm việc của người lao động. It's good to call King County Metro or the city of Seattle to see if there's discounts or benefits for employees. Thì mình nên gọi bên King County hoặc là bên cái thành phố Seattle để coi có những cái chương trình giảm giá cho những cái phương tiện giao thông cho nhân viên. And this would be passed through the employer. Cái này sẽ được truyền tải thông tin tới những đơn vị sử dụng lao động. And our last section is contact information. As you can see, they do have a multilingual line. So to contact OLS, there is one phone number, but two different lines. So their phone number is 206 256 5297.
Thì cái phần cuối cùng là những cái phương thức để mà liên hệ với lại chúng tôi. Thì ở trong đây đó thì là có nhiều, như mình đã thấy là có nhiều cái ngôn ngữ, nhưng mà khi mà cái số cái đường dây chính cho bên cái chỗ LLS á, thì là nó có số điện thoại là 206 256 5297. And the two separate lines is one is for an employee to file a complaint or ask questions. Dạ, thì đương nhiên là có hai đường dây khác nhau. Một cái là cho người lao động là có thể là than phiền, gửi những cái than phiền báo cáo hay là bất cứ câu hỏi. And the second is for employers to obtain compliance assistance or to receive training. And everything is very confidential. Dạ, rồi còn đường dây thứ hai là cho bên những cái chủ hãng, những cái người sử dụng lao động đó để mà tiếp nhận những cái than phiền hay là được nhận những cái vấn đề mà tập huấn thêm. Và tất cả thông tin đều được giữ bảo mật. The first step and the most important is making sure that you hang the poster up in your location. Dạ, thì đó chung là cái điều quan trọng đầu tiên là mình cần phải dán những cái thông tin này ở ngay cái chỗ làm. And you can always reach out to Ricky or any of us if you have questions. And I think Yeah. I'll Go ahead, finish, sorry. okay. I think after this, I'll turn it over to Ahmed if you'd like to add anything and then open it up for questions. Dạ, thì nếu như có bất cứ câu hỏi gì đó thì cứ liên hệ với tôi hoặc là bên Ricky. Thì bây giờ tới cái Ahmed đó, rồi nếu như là sau đó cái phần sau đó coi có bổ sung gì thêm, còn sau đó mình sẽ là cái phần hỏi câu hỏi. Okay, thank you so much, Ali, for explaining what the workplace posters is for and why employers should have these workplaces in a place where employees can access. Thì cảm ơn Ali đã đưa những cái thông tin về những cái bảng dán ở ngay cái chỗ làm đó, thì cái đó là quan trọng để cho biết là mình mục đích có những gì và vì sao nó có những cái chỗ mà để cho nhân viên có thể coi dễ nhất. I want to reiterate two important things that Ali said. One is with the paid sick and safe time. Thì có hai phần mình muốn nói là cái thứ nhất là trả về cái tiền lương bệnh nghỉ hoặc là thời gian an toàn. So paid sick and safe time is one of the most is the ordinance that most violations that we see, like most questions or most violations that we see in our office, mostly from paid sick and safe time. Yeah. Thì về cái chương trình thời gian mà an toàn, cái phần mà thời gian an toàn với nghỉ ốm có lương á, là cái chỗ mình thường hay nhận cái than phiền và thấy có nhiều cái sự coi như là phạm phải nhiều nhất ở những cái chỗ làm. And the reason is being this law is very complex. Yeah. Cái nguyên nhân á, là tại vì cái thứ nhất là cái tính chất là cái chỗ lao động nó rất là coi như là phức tạp. So when it comes to compliance with this ordinance, it will be, difficult for employers, especially small businesses, to comply with this. Yeah. Cho nên khi tới với những cái chỗ cái làm mà kinh tế mà chủ mà những cái người làm ít á, thì cái này nó rất là khó để mà áp dụng trong những cái chính sách này. And because of that reason is we have a team that is dedicated to answering questions about any laws, including the paid sick and safe time that an employer may have. Cho nên bởi vậy chúng tôi có một đội ngũ riêng chuyên về cái vấn đề mà thời gian nghỉ ốm mà có thể trả lời phụ trách giúp cho những cái người chủ thương mại kinh tế đó nếu mà có bất cứ câu hỏi gì. And when it comes to privacy first of all, the information is free. If you call, it's going to be free as well as private, meaning that if you tell us, maybe if you are not able or maybe you didn't understand a law, and if you ask question about how you are in compliance or lack of compliance, we will provide you this information
but we won't share that information with the other part of our office, which is the enforcement part. Nha, thì nên nhớ thì đây là những cái dịch vụ đều miễn phí và được giữ cái như là bảo toàn, như là bảo mật đó. Nên tất cả những cái thông tin về mình hay là những câu hỏi của mình đều sẽ giữ riêng tư bảo mật hết, chứ không có được chia sẻ cho những cái bộ phận khác ở trong văn phòng. So therefore, you can always reach to us, and that we would provide you the information that you necessarily need, and don't share, as I said, with the other side of the enforcement. Dạ, cho nên là nếu có bất cứ câu hỏi hay thắc mắc gì thì cứ liên lạc với chúng tôi sẽ giúp tối đa có thể, và những cái thông tin của mình sẽ được giữ riêng tư bảo mật hết. With that being said, the thing that I wanted to talk to add what that Ali said was that when it comes to accrual paid sick and safe time, if the employer is a large employer, meaning 250 plus, then the difference will be that every 30 hours of work, an employee will accrue 1 hour instead of 40 hours of work. Thì giống như khi mà hồi nãy Ali nói, đối với những cái chỗ mà thương mại có hơn 250 người đó, thì giống như một người nhân viên mà làm trên 30 tiếng thì sẽ có được 1 giờ làm việc, được 1 giờ cho cái vấn đề thời gian an toàn và nghỉ có lương, chứ không phải là 40 giờ. For a large employer that has a PTO policy, paid time off policy, they will have to accrue up to 108 paid time off, so that in order for an employer to use it, and things that's related paid sick and safe time. Sorry, in trouble a lot. So they can accrue up to 108 hours? Yeah, for paid time, for PTO. So the employee can. Employee. Những cái chỗ, rồi cho những cái người chỗ làm lớn á, thì những cái người lao động nhân viên đó thì có thể coi như là giữ và làm, coi như là chuyển tiếp được giữ được cái số thời gian mà mình nghỉ ốm có lương á, một năm có thể là 108 giờ. And for new hired employees, as soon as they begin working, they will start accruing. However, when it comes to usage of the paid sick and safe time, there is a waiting period, which is 90 days. So they have to wait for 90 days to use it, but they accrue as soon as they begin working. Rồi còn đối với những nhân viên mới mướn đó thì là ngay ngày đầu tiên làm là đều có thể tính, sẽ có những cái giờ mà thời gian an toàn và ốm có lương, nhưng mà người nhân viên đó phải chờ 90 ngày sau cái ngày đầu tiên mình bắt đầu làm mới được sử dụng cái khoảng thời gian mình đã dự trữ. And that's that paid sick and safe time. And the other one that I want to address is minimum wage theft, and Ali talked about tips. I want to say that the tip belongs to employees. All tip belongs to employees. Và cái phần tiếp theo là những về cái vấn đề mà tiền lương mà trợ cấp, với cái tiền lương, tiền tip á, thì là tất cả những tiền tip đều thuộc về cái sở hữu của người nhân viên. And the tip can only be used by small employers. Sorry. Rồi những cái chỗ mà kinh tế thương mại nhỏ đó thì những cái người chủ thì mới được sử dụng. And employers are allowed to average or use that tip as averaging out to average in order to pay the minimum wage. So they can average it to meet the minimum wage requirement. Thì cái đó người chủ có thể là trung bình chia ra để mà có thể mà trả được đủ cái tiền lương tối thiểu. So if an employee is in tip position, and let's say they earn in 15 minimum wage, and then for some reason they did not get enough tips to make the difference, then the employer would have to pay from his or her pocket.
Ví dụ như một người nhân viên cái tiền lương là 15 đồng nhưng mà đã có tính thêm tiền tiếp mà vẫn chưa đủ được cái tiền lương tối thiểu, thì lúc đó đó là người chủ sẽ trả được cái phần khác biệt đó để mà có đủ cho nhân viên, để mà đủ cái khoản tiền lương tối thiểu. And I just want to say that, this is a very short session and we may not be able to cover all the important pieces of all these ordinances. However, we encourage business owners or small business owners to reach to us so that we can give them the best information they need. Dạ, thì như chúng tôi đã nói, đây là một cái phần buổi họp rất là nhỏ, có thể chúng tôi không có đủ nói hết tất cả những cái từng phần, cho nên là chúng tôi đã khuyến khích những cái chỗ mà chủ thương mại lớn và nhỏ, nếu có bất cứ câu hỏi thắc mắc gì thì cứ liên lạc với chúng tôi. And I want to thank again, ECC for this role that they play to connect the small business owners to our office. We appreciate that relationship. And I thank you for this opportunity. Dạ, thì cảm ơn bên cái chương trình ECCC đã là một cái nơi để mà nối kết những cái thương nhân với lại cơ quan của chúng tôi. Rồi, một lần nữa xin cảm ơn. Great, thank you. I think that's the final part of the labor laws. Dạ, thì cảm ơn ạ. Đó là cái phần cuối của trong cái chương trình về luật lao động. Thank you so much, Ali and Ahmed. I really appreciate you guys going over the ordinances and the poster here, and really in depth. We appreciate it. Do we have time for a? Oh, go ahead, Mai. Dạ, thì cảm ơn Ali và Ahmed thì đã nói về những cái chính sách luật lao động và của về miếng giá đó vào 2022. And do we have time to do a quick Q&A to see? Does anybody in the audience have any questions? Yeah. Mình có đủ thời gian để trả lời câu hỏi đó. Có ai có bất cứ câu hỏi gì không? I have a question for Ahmed specifically, if you don't mind. So earlier you mentioned about PSSD having like the highest amount of like investigations. Is there like a common thing that most of those investigation, so businesses could like avoid those? Like a common theme from those investigations? Yeah, that's a good question. So I don't exactly know how much when it comes to investigation or it's not mostly about how many of the complaints that end up in investigation, is about how many questions are being asked about paid sick and safe time. Like most of even those employers that have kind of like a big business, still they struggle with when it comes to compliance with the paid sick and safe time. Do you want to translate that, or should I continue? Yeah, interpreter lost. Sorry about that. Okay, so with that being said, the questions that mostly we receive pertaining to paid sick and safe time is, the accrual rate, like how many, how many would an employee of tier 1 or tier 2 will accrue paid sick and safe time? There's usage also. Can they use or can they not use? When is it needed at verification, or when not? So the usage is also questions that we get so much. And then also they carry over to the year, the amount that is permitted under this law, that how many an employee would carry over to the next year, which depends on also the tier size. So it's not only one, but it's all over compliance. Thì cái câu hỏi chỉ có chung, xin lỗi tóm tắt thôi, là về những cái chương trình mà nghỉ ốm có lương với lại cái thời gian an toàn đó, thì cái đó nó vẫn cũng phức tạp. Mình không biết là mình có thể dùng một thời gian bao nhiêu, hoặc là cái số thời gian mình có thể giữ và chuyển tiếp cho cái năm mà mình chưa sử dụng, mà chuyển sau năm sau là bao nhiêu. Nhưng mà tất cả cái đó nó không phải là chỉ dựa trên những cái mức, những cái cấp bậc, cái phần bậc đó, nhưng mà mình sẽ còn coi những cái chung khác nữa chung mà.
I hope that answered your question, maybe. Hy Yes, vọng là cái đó thank you. có thể trả lời được cái câu hỏi đó. Thank you for asking. That's a great question. Is there anybody else who has a question? Dạ, còn ai có câu hỏi gì nữa không? All right. If no other questions, I have a few sample questions that I can ask just for the sake, just so everybody knows. Dạ, thì nếu như không ai có câu hỏi gì thì mình sẽ đưa ra những cái ví dụ về những cái câu hỏi để cho mình có thể lưu ý. And Ali or Ahmed, if you can help answer these, that would be fantastic. So first one is why is it important to implement and follow these labor standard laws? Dạ, In cái your câu business? hỏi đầu tiên là vì sao mà cần phải theo những cái luật lao động? So that's a very good question. I mean, why should an employer follow these laws, right? So to answer this question is two ways. One is being fair to the employee, and then the other part is making sure that you stay out of trouble. Thì cái câu hỏi là hỏi cái tầm quan trọng vì sao cần phải theo luật lao động, thì cái câu hỏi rất là hay. Thì cái này mình có hai cái khía cạnh để mình trả lời. Cái thứ nhất là cái đó là sẽ giúp là làm cái sự công bằng cho những cái nhân viên, và cái thứ hai nữa là theo luật thì nó sẽ giữ cho mình tránh ra khỏi những cái vấn đề hay là những cái khó khăn, vấn đề trở ngại trong tương lai. Thank you, Ahmed. And Yeah. Another question is, what happens if you fail to comply with any of these labor standard laws? Câu hỏi thứ hai là nếu như mà mình không có như là mình không có theo được một trong những cái luật lệ lao động này đó, thì những cái hậu quả của nó sẽ là như thế nào? Okay, so you know, generally, if you're not in compliance with any of these laws, well, what may happen is that the employees may contact us. So, and if they do that, then we are obligated to the office, especially on the enforcement side, I'm obligated to investigate any claims, any complaints that comes from from the employees. So once an employee contacts us, they have a criteria that they have to fall in order to be assisted on the complaints. So if they fulfill that, then the enforcement side would investigate, and if they find violations, if they find that the company or the business has violated any of these laws, then there's penalties, and they have to pay whatever that they have violated. And this could take 3 years back, because every employer is supposed to keep their record for up to 3 years. So it's not an easy thing. So if that investigation happens, the office may go up to 3 years back, and that may result in finding other things other than maybe one specific ordinance. Khi mà có một cái nhân viên mà than phiền đó, thì là cái đội ngũ về cái vấn đề đúng về luật của bên công ty sẽ được của bên cái chỗ phòng này sẽ được coi như là hình thành, thì người ta sẽ nhảy vào, người ta sẽ điều tra mọi thứ. Thì khi mà người ta có thể điều tra, thì mỗi cái công ty phải yêu cầu phải giữ những cái hồ sơ sổ sách là tối đa là 3 năm. Thì có thể khi mà người ta điều tra thì người ta sẽ kiểm tra những cái khoảng thời gian đó, và có thể là người ta sẽ tìm thấy được những cái lỗi hay là những cái mà mình đã không có làm theo, thì lúc đó sẽ đưa ra những cái vấn đề, cái mức án phạt hay là tiền phạt đó, thì là bên chỗ những cái chủ lao động thì có thể cần phải trả những cái vấn đề đó, những cái phần phạt đó. Yeah, this is Martha. I want to add something to it. It's not just finding you can't get away with not paying
people the fair agreeable amount, because the one complaint from one employee, once OLS gets involved, they investigate every employee, not just one. And also they don't just invest 1 month or 3 months. They could invest extend to quite a few years. So after a while, it accumulates to a huge risk for the employer if you are not paying according to the law. Thì cái đây là Martha là muốn bổ sung thêm đó, thì khi mà giống như mình nhận được một cái sự than phiền của một nhân viên, thì lúc đó là khi mà cái tổ điều tra vô á, thì là người ta không phải là chỉ có hỏi một nhân viên, mà người ta sẽ hỏi nhiều nhân viên, họ tất cả những nhân viên. Và lúc đó cái khoảng thời gian người ta điều tra không phải là chỉ có 1 tháng hay là 3 tháng, đôi khi nó có thể kéo dài ra những cái khoảng thời gian nó lâu dài hơn. Thì lúc trong những khi mà điều tra đó thì có thể có những cái vụ việc người ta tìm thấy phát sinh ra thêm, thì nó sẽ rất là phức tạp thêm. And I just want to add again, the reason why we have this kind of training and also other training and also resources for also our office and with also ECC is because we don't want you to end up in have trouble, right? So that's why this training or this workshop is designed to help you, just provide you on a high level of understanding of what you need to comply with, and then also a follow-up with ECC or with our office would help you stay out of trouble. Yeah. Cái mục đích của những cái buổi họp hay là những cái tập huấn như vậy nè, để giống như mình đưa ra những cái chính sách để mà cho những cái người chủ lao động có thể biết để mà làm theo một cách đúng rồi, để mà tránh xa những cái vụ việc, những cái rắc rối mà mình có thể khi mà gặp phải khi mà mình không theo luật. Cho nên bởi vì có những cái chương trình ECCC gì đó, người ta sẽ giúp vào cho mình để mình hiểu theo quy luật chính sách thôi, lao động. All right, thank you so much for that response, Ahmed and Martha. Yeah, And cảm ơn. and one last question, it's an easy one. So there is a phone line for like on the Office of Labor Standards. So when a business owner calls in, are they able to request a specific language to talk to someone in, like in Vietnamese or Chinese or any other language? Yeah. Rồi câu hỏi cuối cùng này sẽ là khi mà có cái đường dây số điện thoại, khi mà những cái chủ lao động gọi vô đó, thì họ có thể yêu cầu về những cái ngôn ngữ riêng của họ không? Ví dụ như là tiếng Việt hay là tiếng Tàu? The answer is yes. We provide in language services. So once they call, whether it's an employer or an employee, if they ask for a specific language that they need interpretation for, office will provide that. And also if they need materials with other language that probably an employer's employee speak, we also provide those services. Yeah, thì chúng tôi có cung cấp về những cái dịch vụ thông ngôn cho tất cả những cái ngôn ngữ cả, thì cho cả nhân viên hay là những cái chủ sở sở thương mại gọi vô, thì là chúng tôi đã cung cấp đầy đủ những cái ngôn ngữ, bao gồm cả những cái những cái thông tin dịch thuật, cũng bao gồm những đầy đủ tất cả những cái ngôn ngữ ngoài kia. All right, thank you, Ahmed. So we're almost done here. I just want to go over some available resources that are online here. Dạ rồi, cảm ơn ông nha. Bây giờ mình nói về những cái nguồn cung cấp mà có sẵn ở đây. So below we have translated Vietnamese resources. Dạ, đầu tiên là có những cái thông tin mà được dịch qua tiếng Việt. We have other resources and translated materials here. Có những cái thông tin mà đã được dịch thuật ở đó. And if you want to learn more about all the other ordinances that aren't on the poster, you can visit the website here. Yeah, hoặc là mình muốn biết thêm những cái chi tiết về tất cả những cái luật lệ chính sách đó, thì mình có thể tìm trong cái trang web đó. And I think we had some things in the chat here. Let me just make sure. Okay. So, Mike, are you able to see the chat here?
Yeah, I see, but I don't see any question. I just see Ali. Yeah. Can you translate what Ali said here? Rồi, thì Ali có nói là hãy nói cho chúng tôi biết nếu như mà mình cần những cái tấm dáng poster, và Ricky có thể là coi như là coi liên lạc với mình, và nếu như mình cần thêm bất cứ cũng như bất cứ cái thông tin gì thêm, hoặc là có bất cứ câu hỏi gì, thì hãy cứ chia sẻ, hãy cứ tự nhiên mà chia sẻ những cái thông tin, những cái cách thức liên hệ của cái thương mại của mình ở đây, ở trong cái phần mà tin tức chat, hoặc là khi mà mình có thể là mình mở cái loa ra mình nói và chia sẻ. Nếu như mà bạn là một người chủ nhà hàng đó, thì lúc nào chúng tôi cũng muốn nghe về những cái đồ ăn ngon của các bạn ở đâu. All right. And if everyone can type in their email address in the chat, that would be great. So I can communicate with you guys and send you guys a $10 gift card to Dạ, either. nếu như được á, mọi người có thể ghi cái địa chỉ email vào trong cái phần nhắn tin này nè, để có gì chúng tôi có thể gửi cái gift card 10 đồng. All right, or I'll type in my email and phone number as well, so you can give me a call or send me an email, and I can reach back out to you. Dạ, hoặc là tôi có thể viết số điện thoại với lại cái email của tôi đó ở đây để cho mọi người có thể liên lạc. Perfect. Okay. And then lastly, if you Vietnamese business owners, if you have any questions or need assistance or some support and resources, you can contact me. Đối với những chủ doanh nghiệp người Việt đó, có bất cứ câu hỏi là cần trợ giúp gì thì cứ liên lạc trực tiếp với tôi. And lastly, just thank you to the Friends of Little Saigon funders. You have National CAPACD, PACE, and Wells Fargo. And this is the end of the webinar. So I appreciate everyone for coming, and I appreciate Ali, Martha, and Ahmed for speaking and going over the ordinances with us. Thì đây là cũng là cuối buổi họp hôm nay rồi, thì cảm ơn bên cái Wells Fargo, mấy cái fan Little Sài Gòn, với cảm ơn Ali với Martha đã chia sẻ những thông tin hôm nay. Thank you very much, Ricky. This was great. And Maitron for your translation. You're welcome. Yeah, cảm ơn Thank Ricky. you, Mai. Yeah, you're welcome. I just wanted to let everybody else know if you needed a recap or more information on February 23rd at 11 a.m. Yeah, thì bây giờ mình cũng chỉ muốn nói lại cái ngày hẹn, cái giống như cái phần tóm tắt recap đó là ngày 23 tháng 2 lúc 7 giờ. ECCC and 7 OLS o'clock. 11 a.m. Sorry, 11, xin lỗi nha, 11 giờ sáng. We'll have the new Northwest Territory SBA Director Mike Fong. Sẽ có cái người chủ, người giám đốc của Mỹ Phương. We'll have Xavier Weeks teaching you how to contract with the city. Yeah, rồi có người sẽ chỉ cho mình có những cái hợp đồng với lại bên city. Eastlink talking about light rail. Yeah, có Eastlink nói về cái đường tàu điện. And Ahmed, we would love to have you again as well, of course, always. Yeah. Talking about labor standards. Rồi có Ahmed nữa, để mình lúc nào mình cũng có muốn có chờ người này nói về cái luật lao động. And thank you, Ricky. Feel free to reach out to him. He's a great resource. Dạ, rồi cảm ơn Ricky. Cũng có thể liên lạc cái tôi cùng một cái chỗ cái tin tức rất là tốt. Thank you. Dạ, rồi cảm ơn. Thank you, everyone. Yep. Thanks, everyone. Dạ, cảm ơn mọi người.